Người mẹ nhận nuôi cô gái nghèo nhưng thực ra là người lùn 30 tuổi. Vừa về nhà đã quyến rũ bố tôi. Nhưng cô ta không biết, cô ta là đứa con nuôi thứ 7 của nhà tôi. 6 đứa trước đều không có đường về. Chị ơi chào chị, em là Như Yên Đại Đế. Con nuôi Như Yên Đại Đế vừa về nhà đã chào tôi. Mẹ cũng giục tôi. Tiểu Manh, ngây ra làm gì? Dẫn em tham quan nhà đi. Nhưng tôi vẫn không dám lại gần. Vì khuôn mặt Như Yên Đại Đế rõ ràng không giống học sinh cấp 2. Nếu không vì chiều cao 1m30. Nhìn cô ta có khi đã 30 tuổi. Thấy tôi không nói gì, Như Yên Đại Đế khóc. Mẹ, chị không thích con à? Con về trại trẻ mồ côi, không làm phiền chị nữa. Nghe vậy mẹ mắng tôi. Tiểu Manh, con bị sao vậy? Tôi không còn cách nào, đành nắm tay Như Yên Đại Đế. Đi thôi, chị dẫn em xem giường của em. Bố mẹ chuẩn bị phòng rất lớn cho Như Yên Đại Đế. Con đặt đầy búp bê trên giường. Như Yên Đại Đế vui vẻ vuốt ve búp bê. Đẹp quá, tóc như thật. Phải, thợ thủ công châu Âu làm bằng tay. Mỗi con búp bê chỉ có một trên thế giới. Như Yên Đại Đế không biết, tóc của búp bê này được làm từ tóc của 6 đứa con nuôi trước. Nếu không có gì thay đổi, thì sau 1 tháng sẽ có con búp bê thứ 7. Lúc đó trong phòng chỉ có hai chúng tôi. Tôi khuyên cô nhà họ Vương không đơn giản như cô nghĩ. Dù cô có mưu đồ gì, cũng mau về trại trẻ mồ côi đi. Nhưng Như Yên Đại Đế khinh khỉnh. Cô thấy vị trí của tiểu thư nhà họ Vương bị đe dọa đúng không? Xin lỗi, đây là thế giới của kẻ mạnh. Cô không được bố mẹ cưng chiều, thì nên bị loại bỏ. Thấy cô ta như vậy, giọng tôi cũng lạnh lùng. Lời hay khó khuyên, linh hồn xấu xa, hy vọng cô không hối hận. Nói xong tôi quay người rời khỏi phòng. Ngoài cửa, mẹ tôi đang nhìn chằm chằm vào Như Yên Đại Đế. Tối đó, bố ta làm về nhà. Như Yên Đại Đế sốt sắng. Đưa dép rồi còn giúp bố tôi đi dép. Bố vất vả cả ngày. Như Yên làm thế là phải. Nói xong cô ta còn định giặt tất cho bố. Bố cười ngại ngùng. Con gái làm việc nặng sao được. Còn Như Tiểu Manh, ngồi đó xem phim Hàn đi. Sao được? Cha mẹ quá cố dạy con. Người phải biết ơn. Bố cứu con từ trại trẻ mồ côi. Con phải biết ơn bố. Vũ Văn Yên cười. Muốn gây chú ý với bố nuôi vậy. Là biết ơn hay mùi trái? Quả nhiên đến đêm, mẹ làm thêm không về. Như Yên Đại Đế ướt sũng. Vào phòng bố tôi. Bố thấy sợ giật mình. Như Yên Đại Đế, em bị làm sao vậy? Như Yên Đại Đế nhân cơ hội nhào vào lòng bố. Em sợ, anh bảo vệ em được không? Ai làm em ra thế này? Là chị và mẹ. Như Yên Đại Đế sợ bố không tin, còn tự cho bố xem vết thương trên chân. Họ nói em không nghe lời, nên đánh em bằng thước kẻ. Còn đẩy em xuống hồ, định dìm chết em. Bố liền thấy khó xử. Như Yên Đại Đế thấy vậy khóc. Không ngờ bố cũng không tin em. Có lẽ Như Yên Đại Đế khổ. Chị và mẹ muốn hành hạ em. Cứ để họ. Nhưng cô ta không biết, mẹ đã về nhà. Giờ đang cùng tôi đứng bên cạnh bố. Bố thấy vậy, vội chạy về phía mẹ. Em về rồi à? Làm cả ngày. Mệt không? Không mệt. Nói xong mẹ nhìn Như Yên Đại Đế đang lo lắng. Như Yên Đại Đế, sao còn không? Thay đồ khô, lạnh không? Như Yên Đại Đế cúi đầu định lẻn khỏi phòng. Em đi ngay. Nhưng mẹ gọi cô ta lại. Khoan đã. Như Yên Đại Đế lập tức đứng lại. Như Yên Đại Đế, để chúc mừng sinh nhật chị. Tháng sau cả nhà mình đi Iceland du lịch. Nhớ dọn sẵn hành lý nhé. Nghe vậy, Như Yên Đại Đế thở phào, rồi cười. Vâng mẹ. Cô ta cố tình va vào tôi khi đi ngang qua. Chị ngủ ngon. 1 tháng sau, sân bay thủ đô. Như Yên Đại Đế đeo kính râm 70.000 tệ. Kéo vali kim cương. Như tiểu thư nhà giàu. Cô ta khoác tay bố thân mật.
Con đi mua cà phê. Bố uống gì? Bố không uống đâu. Sân bay đông người, dễ lạc. Để chị đi cùng con. Nói xong, bố ra hiệu tôi đi cùng Như Yên Đại Đế. Nhưng Như Yên Đại Đế không muốn. Ném thẳng túi xách vào tôi. Như tôi là người hầu của cô ta. Nhưng tôi không giận. Cười rồi đi cùng cô ta. Lúc Như Yên Đại Đế gọi món, tôi lén chạy vào nhà vệ sinh. Dùng tóc giả và áo sơ mi chuẩn bị sẵn, hóa trang thành người khác. Nhanh chóng đi về phía cửa sân bay. Nhưng, khi còn cách cửa chưa đầy 100 mét, bị mẹ xuất hiện đột ngột chặn lại. Mẹ cười hỏi tôi đi đâu gấp. Còn thay đồ và đeo tóc giả. Có vẻ tiểu manh nghịch ngợm. Muốn chơi trốn tìm lâu rồi nhỉ? Tôi sợ run. Không. Không phải. Giọng mẹ trở nên lạnh lùng. Xem ra con không biết hưởng phúc. Nhớ lò mổ rồi à? Nghe chữ lò mổ, ký ức kinh hoàng trở lại. Hóa ra họ không phải bố mẹ ruột của tôi. Bố mẹ ruột tôi đều bị bốc hơi ở miền Bắc Myanmar. 3 năm trước công ty mới của bố tổ chức du lịch Bangkok. Cả nhà tôi cũng đi cùng. Kết quả bị đưa đến khu kê kê Bắc Myanmar. Mẹ bị đưa đi để thuê cho người giàu. Cuối cùng chết do khó sinh. Bố bị ép làm việc. Cuối cùng không chịu nổi, nhảy xuống từ tầng thượng. Tôi do xinh đẹp, bị tổ chức đưa về nước, đóng giả làm con nuôi cùng dân lừa đảo. Lấy danh nghĩa nhận nuôi trẻ mồ côi, để lừa các cô gái đến miền Bắc Myanmar. Ở đó các cô gái phải chịu cảnh tàn ác, bị hành hạ rồi bán nội tạng. 6 đứa con nuôi trước đều chết vậy. Giờ đến lượt Như Yên Đại Đế. Tôi định nhân cơ hội này chạy trốn. Không ngờ, lại bị người đóng giả mẹ tôi bắt tại trận. Lúc đó tôi thấy vẻ đắc ý của Như Yên Đại Đế. Chị định chạy đi đâu? Không ngờ đúng không? Là em báo mẹ đấy. Chị định ở lại trong nước, ngấm ngầm chuyển tài sản của bố mẹ đúng không? Em không để chị đạt mục đích đâu. Tôi lạnh lùng nhìn kẻ ngốc đó. Cô ta không biết mình sắp xuống địa ngục. Lên chuyến bay đi Thái Lan, Như Yên Đại Đế mới bắt đầu nghi ngờ. Bố, không phải mình đi Iceland à? Sao vé lại đến Thái Lan? Trong vali không có bộ đồ bơi nào. Bố cười hiền. Công ty thông báo khẩn tôi đi Thái Lan gặp khách. Yên tâm, đến đó tha hồ mua. Như Yên Đại Đế mừng lắm. Cảm ơn bố. Yêu bố nhất. Thấy cô ta ngốc mà ghê. Tôi định đi rửa mặt. Tránh ra, tôi đi vệ sinh. Nhưng khi vào nhà vệ sinh, tôi đâm vào một thiếu niên áo đen. Xin lỗi, lúc tôi định thần lại, thiếu niên đã đi mất. Trên tay tôi có một mảnh giấy. Vài phút sau, tôi theo chỉ dẫn, lấy từ sau bồn cầu ra một chiếc đồng hồ nữ nhỏ. Đồng hồ trông rất bình thường, nhưng có chức năng đặc biệt. Tim tôi đập nhanh. Thiếu niên vừa nãy là Tạ Vĩnh Cường. Đến Thái Lan, chúng tôi lên xe buýt đi Bắc Myanmar. Lúc đó bố đột nhiên thú nhận. Như Yên Đại Đế, thật ra mình đến khu điện áp ở Bắc Myanmar. Nghe vậy tôi sốc. Sao ông nói ra ở đây chứ? Nhưng Như Yên Đại Đế phấn khích hét lên. Vậy à, em muốn đi xem lâu rồi. Bố làm giàu từ ngành công nghiệp đen này à? Bố làm sếp ở Bắc Myanmar. Bố thấy vậy cười không nói. Mẹ cũng cười bất đắc dĩ. Như Yên Đại Đế nhà mình giỏi quá. Con là tiểu thư nhà họ Vương. Sau này cả khu Bắc Myanmar là gia nghiệp của con. Ồ, Như Yên Đại Đế càng phấn khích. Thật không, em nhất định không phụ sự dìu dắt của bố. Bố dạy em quản lý người khác đi. Bố nhìn cô ta đầy ẩn ý. Đến lúc đó con sẽ biết. Đến khu vực đó, Như Yên Đại Đế bước vào chuồng nuôi bò cái. Bò cái là từ chỉ các thiếu nữ bị bắt cóc. Các thiếu nữ bên trong đều ngơ ngác, ngồi trong rơm và chất thải. Như Yên Đại Đế rất ghê tởm. Bẩn quá đi. Kinh khủng thật. Nói xong, cô ta còn cố tình chọc vào vết thương của một cô gái. Cô gái liền hét lên.
Như Yên Đại Đế cười. Họ cũng biết đau à? Em tưởng họ tê liệt rồi. Mẹ thấy vậy kéo cô ta ra. Như Yên Đại Đế, hôm nay mệt rồi. Đi nghỉ đi. Nhưng ở đây không có chỗ ở tốt. Con ngủ tạm cùng nhân viên một đêm. Con không ngủ cùng bố được à? Thấy mặt mẹ đen lại, cô ta mới không tình nguyện quay đi. Còn ra lệnh cho tôi Tiểu Manh lại đây kéo hành lý cho tôi. Nhưng tôi hỏi lại, sao tôi phải giúp cô? Như Yên Đại Đế sững lại vài giây, rồi cười lớn. Con tiện nhân, biết tôi từng phá tan bao nhiêu nhà không? Để danh quyền được nhận nuôi này, bà đây giết vài đứa mồ côi đấy. Đợi bố yêu tôi hoàn toàn, hai mẹ con cô sẽ bị nhốt ở đây. Như bò cái này. Hai chúng tôi cùng cười. Cười lớn hơn Như Yên Đại Đế. Như Yên Đại Đế không biết số phận bi thảm. Sắp bắt đầu.